từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Hồi hướng cho hương linh cụ ông Phan Văn Phước. Hồi hướng cho hương linh cụ ông Phan Văn Phước. Pháp danh Pháp hạnh 81 tuổi. Pháp danh Pháp hạnh 81 tuổi. Nương neo công đức niệm Phật lại Phật này. Nương neo công đức niệm Phật lại Phật này. Nghiệp chướng báo chướng phiền não chướng. Nghiệp chướng báo chướng phiền não chướng. Tất giai tiêu diệt. Tất giai tiêu diệt. Phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Chí thành chí thiết. Chí thành chí thiết. Cầu vãng sanh Tây Phương cực lạc quốc. Cầu vãng sanh Tây Phương cực lạc quốc. Thoát khỏi luân hồi sanh tử. Thoát khỏi luân hồi sanh tử. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Hồi hướng cho các hương linh quan gia trái chủ. Hồi hướng cho các hương linh quan gia trái chủ. Lịch đại tôn thân cụ quyền thất tổ. Lịch đại tôn thân cụ quyền thất tổ. Nội ngoại song thân. Nội ngoại song thân. Của hương linh cụ ông Phan Văn Phước. Của hương linh cụ ông Phan Văn Phước. Pháp danh Pháp hạnh 81 tuổi. Pháp danh Pháp hạnh 81 tuổi. Và các hương linh đang có mặt trong phòng. Và các hương linh đang có mặt trong phòng. Cùng các hương linh ở khu phố này. Cùng các hương linh ở khu phố này. Nương theo công đức niệm Phật lại Phật. Nương theo công đức niệm Phật lại Phật. Phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà. Đồng vãng sanh Tây Phương cực lạc quốc. Đồng vãng sanh Tây Phương cực lạc quốc. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này. Trang nghiêm Phật tịnh độ. Trang nghiêm Phật tịnh độ. Trên đền bốn ơn nặng. Trên đền bốn ơn nặng. Dưới cứu khổ tam đồ. Dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe. Nếu có ai thấy nghe. Đều phát tâm Bồ Đề. Đều phát tâm Bồ Đề. Hết một báo thân này. Hết một báo thân này. Sanh qua cõi cực lạc. Sanh qua cõi cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. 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 A Di
Phật. A Di Đà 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 Phật. A Di Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Tâm Tịnh Đại Hải Chung Bồ Tát. Nam mô Tâm Tịnh Đại Hải Chung Bồ Tát. Nam mô Tâm Tịnh Đại Hải Chung Bồ Tát. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi kiết dẫn đạo sư. A Di Đà Phật tác đại chứng minh. Nam mô Linh Cảm Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát tác đại chứng minh. Nam mô Đại Hùng Đại Lực Đại Thế Chí Bồ Tát tác đại chứng minh. Phúc nguyện tam bảo chứng minh oai thần hộ niệm Bồ Tát thanh văn phạm niên đế tích. Tứ thiền vương chung thiền long bát phổ hộ pháp thần dương nhất thiết thiện thần đồng trì gia hộ. Thiện ngôn ngân thành tư chúng an hòa Phật nhật tạng quy pháp luân thường chuyển phong điều vô thuận quốc thế. Dân an đất nước hòa bình. Phật. A Di Đà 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 Phật. A Di Đà
kính bạch thầy, về gia đình con xin đại diện hết gia đình con xin thành tâm cảm tạ công đức của thầy, và con xin thành tâm cảm ơn hết tất cả huynh đệ Phật tử đã đến hộ niệm cho ông thân của con. Dạ con xin một lần nữa con xin là công đức của thầy. Hồi nãy thầy hỏi cô một lần rồi. Dạ. Giờ thầy hỏi lần nữa. Dạ. Ủa sao đám ma mà thầy thấy cô cứ cười hoài. Ai Di Đà Phật, con học theo Phật thầy. Con học theo Phật, con gặp được quý thầy là đưa tiễn vong linh ba con về được miền Cực Lạc, con rất là an lạc. Dạ con rất vui mừng. Nó là cái điều, dạ, điều lạ hơn thông thường. Dạ, tức là một cái đám ma mà hộ niệm á, thì cái người thân thì rất là tỉnh ha. Và khi mình thấy người nhà được hộ niệm thì mình lại vui. Phật, con nhờ công đức của thầy với lại huynh đệ đến hộ niệm cho ba con. Cô thấy cái tay sao, tay chân sao? A Di Đà Phật, tay chân rất là mềm, giống như còn nhưng mà lúc nhưng mà lúc còn sống cái tay ông cụ cứng không, đâu có dở lên được, cũng tức là bị tai biến thành cái tay nó cứ co lại. Dạ đúng rồi. Bây giờ tay lúc đó ba con không có đưa lên đầu được. Đấy. Dạ, bây giờ đưa lên được. Nhưng mà sau khi mà chết 8-9 tiếng rồi dở lên lại được. Dạ con nhờ công đức của thầy và quý huynh đệ con xin thành tâm cảm tạ. Cô, cái bàn chân, cái lòng bàn chân cô thấy là nó nóng hay nó lạnh? Dạ lạnh ngắt. Ngắt hả? Cái đầu gối nó lạnh hay nóng? Dạ đầu gối lạnh. Còn cái bụng? Cái bụng cũng lạnh. Cũng lạnh. Cái ngực? Cái ngực cũng lạnh. Cái trán? Cái trán thì lạnh, ở trên đỉnh đầu thì ấm. Dạ. Thành ra thầy thấy cô nãy giờ cô cười. Vậy là Phật. Dạ. Ba con được. Tức là mình cũng mừng cho ông cụ được về cõi lành. Thấy. Chứ bây giờ đây làm cái đám ma cho thiệt lớn, xây cái mã thiệt lớn. Cái linh ông cụ nó rớt xuống với ba đường dữ thì cũng như không. Giờ mình lo ông cụ, cái linh ông cụ đưa ông cụ về cõi lành. Cụ cũng có tu nữa nè, thì thành ra đáng lẽ là chia buồn bây giờ để mừng cho ông cụ về cõi lành. Thầy con thành tâm cảm tạ công đức của thầy. Vậy là con xin đợi.